Thưa quý vị và các bạn, tối qua tôi đã trăn trở suốt đêm về vấn đề này, không biết phải làm sao, vì tôi muốn tu sửa lại mộ phần của Thanh Kim Huệ. Nếu mình làm không rơi vào thuyết thanh minh thì có cho là động mộ ảnh hưởng đến di hài người đã khuất không? Mong các bạn có kiến thức cho tôi biết phải làm sao. Như các bạn đã thấy, đây là hoàn cảnh mộ của vợ tôi sau đám tang của nghệ sĩ Vũ Linh hôm qua. Chuyện là tôi muốn chia sẻ với mọi người về việc mộ Thanh Kim Huệ và những ngôi mộ xung quanh bị giẫm đạp. Khán giả nói, nhất là ngôi mộ của cô Thanh Kim Huệ bị giẫm đạp nhiều nhất, treo cả bịch cà phê lên mộ của cô nữa. Riêng tôi cảm thấy rất đau lòng và xót xa khi phải nhìn thấy mộ phần ở Thanh Kim Huệ trở nên xơ xác. Vì lo sợ trước nên gia đình tôi cũng có mặt tại Hoa Viên từ sáng sớm, đến khi hết giờ làm thì mới về để quan sát và dọn dẹp gọn gàng. Tôi nhận thấy khán giả thương mến, thắp nhang, hoa quả, bánh trái, bày tỏ sự hâm mộ bằng sự tôn kính, và có cả hoa hồng mà Huệ thích nữa. Tôi rất cảm ơn quý vị khán giả đã thương mến Huệ rất nhiều. Nhưng sau đó thì cũng không tránh khỏi việc mồ mả bị giẫm nát. Tôi vẫn nghe loáng thoáng đâu đó có người vẫn hiểu được giá trị tâm linh của ngôi mộ, nhắc nhở không nên giẫm đạp lên như thế, tội lắm. Nhưng thưa các bạn cứ như thế và như thế cho đến khi tàn cuộc, leo lên cả đỉnh đầu mộ, khiến cho phần trên mái đình, đầu bia của Thanh Kim Huệ bị gãy hết một bên. Chậu kiện thì bể dụng, cây hoa tróc gốc, lá một nơi, cành một nơi. Cỏ cây cũng có linh hồn, đúng không các bạn? Mặc dù vong linh của những người đã nằm xuống nơi này đã rời đi, nhưng sát na thì vẫn còn ở đó, xung quanh bị chấn thương nặng nề. Chỉ tội cho nhân viên nghĩa trang phải thu dọn tàn tích.
Hôm nay thì chậu cây bể ở mộ đã được thay. Tôi hiểu rằng đây là một sự cố đáng tiếc xảy ra. Tôi không trách khán giả đâu, đã càng thương họ hơn, bởi vì tâm linh không đùa được đâu quý vị ạ. Thương thì hãy thương cho trót. Biết đâu lúc trước chủ nhân của những ngôi mộ này chắc cũng được hâm mộ như đám tang hôm qua, mà ngày nay họ tự dẫm đạp lên thần tượng của mình. Ôi, đời là thế. Huệ ơi, anh xin lỗi em vì đã không hoàn thành trách nhiệm đối với em. Cùng với sự xin lỗi đến quý khán giả đã lỡ như vậy trong quá trình tham gia đám tang. Tôi hy vọng chúng ta sẽ cùng nhau bảo vệ và tôn trọng giá trị văn hóa và tâm huyết của những nghệ sĩ đã qua đời, bằng cách tuân thủ các quy định và quy tắc ứng xử trong mỗi hoạt động đám tang và tham quan mộ. Trời, nó hút nhiều thì thằng còn không tôi đâu sợ. Có cô kia nói chú Du Linh giờ cứ hút nhiều lại để không còn tôi đâu mà. Dạ, hết ung thư rồi cưng ơi. Tôi xin kêu gọi mọi người hãy đồng tâm và chung sức để bảo vệ khu vực mộ của những nghệ sĩ, giữ vững sự tôn trọng đến những giá trị riêng tư và tình cảm của từng gia đình ở đó. Chúng ta không thể đòi hỏi mọi người có cùng kính trọng và ý thức cao, nhưng chúng ta có thể đóng góp và cùng nhau giảm thiểu tình trạng xảy ra lần sau nếu có. Một lần nữa, tôi xin thành thật xin lỗi đã làm phiền đến quý vị. Các bạn hãy cho tôi biết, tu sửa mộ không vào tiết thanh minh thì có làm được không? Tôi sẽ làm hết sức mình để đảm bảo mỹ quan cho mộ của Thanh Kim Huệ. Tôi hy vọng qua việc hành động cùng nhau chăm sóc và bảo vệ khu vực mộ của những nghệ sĩ đã qua đời nói riêng và những người đã khuất nói chung, để chúng ta có thể duy trì và gìn giữ giá trị tưởng niệm của họ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn an lành. Hẹn gặp lại các bạn nha. Đời tạm giá sớm còn tôi mang, mấy ai tìm lối thoát cuộc đời. Lăn xa câu sanh tử luân hồi, nương chân lý trao dồi Phật tánh. Làm điều ác mang về quả ác, gieo thiện duyên hưởng phước thiện duyên. Dù sóng gió mênh mông
vừa lòng biển khơi chập trùng bao tố. Nhưng thuyền biết quay đầu thì sẽ về tới bến để tìm lại bình yên trong cuộc sống ưu phiền. Gạt bỏ hết ngoài tay lời hơn thiết tranh giành, dập tắt lửa sân si đang bùng cháy bằng giọt nước từ bi của bác ai vị tha. Ta thứ người, người thứ lại cho ta, tạo nhân quả bằng lời ca thánh thiện, để biến đổi cuộc đời hư quyền thành những tháng năm bất diệt bởi tình người. Chốn bụi hồng trần ai nào phiền, dấn thân mãi đường mê nẻo tôi, nghiêng ngắm câu khóc cười nhân thế. Bao năm dài tranh đấu hơn thua, được thành công chẳng có bao lần, cứ theo đuổi đường danh lợi áo, rồi đến khi gối mòn chân mỏi, còn lại chẳng một năm mồ sâu. Sao cho bằng dình lòng câu lục tử, dù trải bao gian khó cũng không rời. Nâng thuyền bát nhã ra khơi, sóng pha đi khắp chân trời thông dong. Dù cho ở chốn mũi hồng mà lòng không bị buộc ràng sắc không. Thank you.